Ôi em gái ơi, em bị sao vậy? Em bị ngã xe anh hộ em nhắc xe đẩy xe lên với. Có đau lắm không? Đau lắm, chân kẹp chân rồi đấy. Xem nào, từ từ đã. Ôi thì kẹp chân này rồi. Đợi anh. Anh hộ em nhắc xe lên nói. Thổi chân ra được chưa? Em đứng dậy trước xem nào. Đau tí đầu gối. Không sao là tốt rồi. Xuống dốc tập để xuống dốc này. Cứ để anh. Em mới đi xe à? Em mới tập đi đấy. Nguy hiểm quá, xuống dốc rồi đấy. Tập đi số 4. Ui xe ra hết xăng rồi. Xăng á. Dưới nha. Hôm nay có hỏng gì rồi. Để anh xem. Rồi anh khóa xăng rồi. Vẫn thấy rơi. Đau cái ra đây gì? Ngồi ra ngồi đây một tí, đau cái đầu gối. Cô sao rồi? Đứng dậy được không? Đứng không? Đau quá này. Đứng dậy được. Vâng, không đứng dậy được đâu, đau lắm. Cái nhà có ở gần đây không? Trong đoạn kia gần thôi. Đây, không tàu cái này không lên được thì anh cóng về thôi. Thôi ngại lắm không cóng đâu, anh lấy đỡ em lên xe thôi, đưa em về thôi. Xe không biết có nổ không được đâu chứ. Anh nổ xem, anh đi nổ thử xem. Cái xe này mua lâu chưa em? Em lấy nhà mẹ về rồi, vừa tập đi lên ngã ở đây. Ui, thằng nào ngã là phải rồi. May mà không sao đấy. Đau mũi chân là tốt lắm rồi. Thế xăng nó hay tràn ra đấy. Được rồi đấy. Từ từ thôi. Từ từ anh ngồi trước nhé. Anh ngồi lên thế. Rồi anh đi được rồi. Em cứ ngồi sát anh vào. Vâng, ngồi bằng không, này không được ngại rồi. đâu mà. Vâng, bằng này được rồi. Cái cầu này không sao được không đấy? Nhé, để anh dìu em lên nhà. Ngôi nhà đẹp quá nhỉ. Từ từ thôi.
Vào nhà hay là em ngồi đây thôi. em cho anh xem cái vết thương cái. Có gì anh còn hồi xử lý. Ây cha. Hay là bị đau lâu đấy. Anh có vội gì không? Anh nãy cũng đang định đi xong sửa điện mấy cái hộ ở trong kia. Vâng. Rồi thì gặp em thôi. Bây giờ em nhờ anh lấy rót cho em một cốc nước. Nước em để ở trên Vâng, bàn nước uống ở nước trên kìa. bàn kìa. Vâng. Anh sẽ hỗ trợ em xử lý cái vết thương này, băng bó lại cho em nhé. Vâng. Mà em có cái vải gì không dùng đến không? Em có, anh vào nhà mở cửa vào trong cái móc trong phường này. Vào trong tắm. Cái này hả? Vâng, cái này đây. Em cầm. Cái kéo này ở dưới kia. Thích ở đây rồi. Vâng. Nước này còn uống được không? Uống được. Kéo cắt này. Nhà này em làm lâu chưa? Làm được 2-3 năm rồi. Một mình các xây dựng hết à? Vâng, mình phải xây dựng. Em giỏi thế. Anh lau cho nhé. Không, để em phát tự dựng lau. Để em phát lau. Để em lau đi. Mà anh cắt cho em một miếng nữa. Rát đấy. Vết thương này có khả năng em sẽ đau một thời gian đấy, không đi lại được đấy. Vâng, nhưng thuốc chắc thời gian hay không. Làm cho em nhé. Dạ, khô. Lần sau em đừng tập xe một mình nữa nhé, nguy hiểm lắm. Vâng, mấy hôm nay còn gặp thấy anh không à, xe đè em đau hơn nữa. Chắc là giờ vẫn còn xe đè trên người chưa đứng dậy được rồi nhỉ? Vâng, chắc lần sau em sẽ đi cẩn thận hơn. Để anh buộc cho. Đau không? Chặt, Đau. chặt nhẹ, kéo này chặt lắm không? Dạ vâng, bên này rồi. Anh còn chút việc ở trong kia là khả năng em về đấy. Vâng, Có gì em cứ gọi cho anh nhé. Anh thỉnh thoảng hay cứ đi qua đường này mà. vâng, thế em cảm ơn anh nhé. Thôi em về đây. Vâng, em chào anh.
từ anh ngồi trước nhé. Anh ngồi lên đấy. Rồi anh đi được rồi. Em cứ ngồi sát anh vào. Ngồi bằng này không được ngại rồi. đâu mà. Bằng này được rồi. Ây chà. Này là bị đau lâu đấy. Vết thương này có khả năng em sẽ đau một thời gian đấy, không đi lại được đấy. Vâng, nhưng thuốc chắc thời gian mới không. Bằng em nhé. Dạ, không. Lần sau em đừng tập xe một mình nữa nhé, nguy hiểm lắm. Vâng, mấy hôm nay con gặp thấy anh không à, xe đè em đau nữa. Chắc là giờ vẫn còn xe đè trên người chưa đứng dậy được rồi nhỉ. Vâng, chắc lần sau em sẽ đi cẩn thận hơn. Để anh buộc cho. Đau không? Chặt. Đau. Chặt nhẹ, kéo này chặt lắm không? Dạ vâng, bằng này rồi. Dạ vâng. Ô em gái ơi, em bị sao vậy? Em bị ngã xe anh ạ, anh hộ em nhắc xe đẩy xe lên với. Có đau lắm không? Đau lắm, chân kẹp chân rồi đấy. Xem nào, từ từ đã. Ôi, thì kẹp chân này rồi. Đợi anh. Anh hộ em nhắc xe lên nói. Chỗ chân ra được chưa? Em đứng dậy trước xem nào. Đau em đau tí đầu gối. Không sao là tốt rồi. Xuống dốc tập để xuống dốc này. Cứ để anh. Định đứng không? Đau quá này. Không đứng dậy được. Vâng, không đứng dậy được đâu, đau lắm. Cái nhà có ở gần đây không? Trong đoạn kia gần thôi. Đây, không tàu cái này không lên được thì anh cóng về thôi. Thôi ngại lắm không cóng đâu, anh lấy ấy đỡ em lên xe xong đưa em về thôi. Xe không biết có nổ không được cơ chứ. Bây giờ Anh nổ xem, anh đi nổ thử xem. đây chỗ nhà của mình ấy. Cái cầu này không sao được không đấy?
nhà đẹp quá nhỉ. Vâng. Mình từ từ thôi. Vào nhà hay là Em ngồi đây thôi. em cho anh xem cái vết thương cái. Có gì anh còn hồi xử lý. Ây chà. Này là bị đau lâu đấy. Cô gái hôm nọ bị ngã thì bây giờ lại tập xe, cho nên cô khỏi rồi nhỉ. Cô xem cô phát.
nào, có cần tôi giúp không? Không. Rồi. Thì anh đấy, em bị ngã đấy. Biết đâu được ấy. Không có em. Kiểu gì cô cũng bị ngã thôi mà, cứ tập như thế đấy. Cô tự tập như thế kiểu gì cũng bị ngã thôi mà, trước cũng sau đâu mà. Cứ mỗi lần gặp cô là thấy hoàn cảnh ngã như thế này là xe có bị xước chứ. Cô mới tự tập thế này bao giờ biết chạy xe chứ. Thôi, để tôi giúp cô nào. Cô cầm một tôi cái mũ nhá. Cô đi vào đi. Được, tôi sẽ hướng dẫn cô đấy nhá. Cách vào ga rồi là giữ thăng bằng cho xe nhé. Lên xe đi. Số mới đầu khởi động ấy cô sẽ vào đi. Mới đầu khởi động em sẽ vào tỷ số 2 thôi. Rồi vào khởi động máy. Điều bằng để cô đi số 3 nhé. Và ga ổn định vào, ga dứt, ga đúng mức. Đến xe số 3. Điều ga vào, tay điều ga vào. Ga vào. Mặt nhìn thẳng nhé. Mặt nhìn thẳng, người thẳng người lên. Ga thế. Nhìn thẳng trước. Giờ ta đi thật nhá. Giữ thăng bằng đã. Ngồi lên xe để xong giữ thăng bằng đấy. Rồi giữ thăng bằng nhá. Khởi động xe và thả lỏng cơ thể nhá. Thấy thẳng người vào. Rồi. Số 3 nhá. Chân lên, đi vững cơ thể. Thả lỏng cơ thể vào. Đi lên lấy chân lên. Đều ga và giữ thăng bằng đi qua cầu nhé. Như lúc nãy sang cầu ấy, cứ thăng bằng cơ thể là xong là thả lỏng thì ga đều tay lên thôi mà. Nhưng mà đoạn này dốc phải lên số 2 nhé. Rồi, lên đi, ở đây có gì anh giúp đỡ. Không nổi à?
nào ổn không? Sợ gốc này sợ. Rồi, bây giờ đường rộng gái rồi, chạy thử một hai vòng thế nào. Đoạn này là không phải sợ nữa rồi. Đi. Rồi cô thử xuống đường này xem nào. Thế là bằng xe rồi. Rồi. Nhớ xuống số nhá. Ra mạnh vào. Hôm nay đi xe tiến bộ hơn nhiều đấy. Nhưng mà vẫn phải tập nhiều nhá. Không được xa được đâu. Ờ. Cái này em làm một mình này. Tất cả khu trang trại này em tự làm hết. Vâng, em có tự làm. Giỏi, em quá giỏi. Mà em học nghề ở đâu không hay là tay nghề bố mẹ truyền cho? Cái này các ông nội tìm ra ông nhớ. Rồi, em xin. Cảm ơn nước. Còn anh giống tôi tập xe lắm. Thôi, từ nay về sau có cái gì cứ gọi cho tôi sẽ còn chính của cuộc nhé. Vâng.